Xin chào các bạn, hôm nay mình xin chia sẻ với các bạn thêm một loại thức uống được làm từ những trái mận đỏ ao và mọng nước, đó là siro mận. Trong những ngày hè nắng nóng mà có một ly siro mận mát lạnh để giải nhiệt thì thật là tuyệt vời. Nước siro mận thơm nhẹ, ngọt ngọt chua chua, hòa quyện cùng với miếng mận dẻo mềm, không chỉ là thức uống thơm ngon mà còn chứa nhiều vitamin và khoáng chất tốt cho sức khỏe. Để làm siro mận không bị chát, bảo quản được lâu thì cách làm rất đơn giản. Nào, mời các bạn hãy cùng mình vào bếp để cùng nhau làm món siro mận này nhé. Để nấu siro mận mình có chuẩn bị ở đây là 1,2 kg mận Hà Nội. Khi mua mận thì các bạn nên chọn những trái mận to, tròn đều, có lớp vỏ bên ngoài màu đỏ. Mình dùng tay ấn nhẹ vào trái mận, nếu mận có độ mềm nhẹ sẽ có vị ngọt. Ngược lại, mình đừng nên chọn những trái còn xanh và cứng, những trái này sẽ có vị chua nhiều và chát. Mình có thêm nửa trái khóm nhỏ, khoảng 150g. Khóm sẽ giúp cho siro mận của mình thêm thơm ngon hơn. Và cuối cùng là 500g đường phèn. Mình dùng đường phèn để cho siro có vị ngọt thanh. Các bạn cũng có thể sử dụng đường cát trắng hoặc đường vàng để thay thế cũng được. Đầu tiên là mình rửa sạch mận, rồi cho mận vào thau. Cho vào 1 muỗng cà phê muối. Mình cho nước vào. Khuấy cho muối tan và để mận ngâm khoảng 15 phút. Để cho mận ráo bớt nước, rồi mình dùng dao gọt bỏ vỏ mận. Các bạn có thể gọt như mình hoặc dùng dao bào để bào cũng được. Khi gọt mình chọn một con dao bén thì gọt vỏ sẽ được nhanh hơn. Mình thấy có cách làm siro mận là giữ nguyên vỏ không có gọt, nhưng vỏ mận có vị chát. Bạn nào thích ăn ngọt thì gọt bỏ vỏ giống như mình, còn không thì các bạn vẫn có thể giữ vỏ được nha. Đây là trái mận sau khi đã gọt vỏ xong, cái màu của trái mận rất là đẹp. Mình tiếp tục gọt cho đến hết số mận còn lại. Mận này mình gọt cũng nhanh chứ không có lâu. Xong rồi mình cắt trái mận ra làm tư và loại bỏ hột. Mận này ngoài làm siro thì các bạn cũng có thể làm mận lắc, nước ép hoặc sinh tố cũng đều ngon. Khóm mình chẻ làm đôi và bỏ đi phần cùi. Mình cắt khóm thành những cái lát mỏng. Khi làm siro mà mình cho khóm vào cùng với mận sẽ giúp cho siro của mình tăng thêm cái hương vị thơm ngon. Các bạn cắt khóm nhỏ thành hạt lựu là được rồi chứ mình không cần phải băm nhuyễn. Mình cho khóm vào trong nồi cùng chung với mận, cho vào 1 muỗng cà phê muối, 500g đường phèn. Mình dùng đũa trộn cho đường và mận này đều lại với nhau. Các bạn để ướp khoảng 3 tiếng cho đường tan. Nếu làm vào buổi tối thì các bạn có thể ướp qua đêm luôn cũng được. Nhưng mà mình đừng có để quá 24 tiếng nha, siro sẽ bị lên men. Qua một đêm đường bây giờ đã tan hết rồi nè. Nước mận có màu đỏ rất là đẹp. Các bạn thấy có bọt nổi lên là bình thường, mình vớt vỏ đi chứ nó không có bị hư đâu nha các bạn. Mình bắt nồi nước mận này lên bếp để sên. Lúc đầu các bạn mở lửa lớn cho nước đường mau sôi. Khi nước đường sôi bừng lên rồi lúc này bọt nó nổi lên nè các bạn. Mình vớt hết cái phần bọt này đi. Khi vớt bọt gần hết rồi lúc này mình hạ nhỏ lửa để cho nước mận sôi liu riu. Mình nấu trong khoảng 30 đến 40 phút thì nước mận sẽ kẹo lại. Các bạn để lửa lớn quá, nước đường nhanh cạn mà mận chưa có mềm thì siro của mình cũng không có được ngon. Siro mận khi sên trên bếp nổi rất là nhiều bọt, cho nên các bạn chịu khó vớt hết cái phần bọt này đi.
Mình sên lúc này được khoảng 30 phút, nước đường kẹo lại và chuyển sang màu đỏ. Mình tắt bếp được rồi đó các bạn. Có bọt thì các bạn vớt cho sạch bọt luôn nha. Lúc này mình thấy nước siro vẫn còn lỏng, nhưng khi nguội siro sẽ kẹo lại hơn so với lúc mình mới vừa nấu xong. Miếng mận lúc này dẻo mềm, có màu đỏ ao trông rất đẹp mắt. Để siro nguội hoàn toàn thì mình sẽ cho vào một hũ thủy tinh để bảo quản. Các bạn đậy kín nắp và cho vào ngăn mát của tủ lạnh. Mình để dùng dần được khoảng 2 đến 3 tuần. Siro mận này hôm nay mình dùng để pha trà mận. Các bạn cho vào 70 ml nước trà. Cho thêm vào ly 2 muỗng canh siro mận. Nước trà thì các bạn dùng loại nào cũng được. Nhà mình có trà loại nào thì mình dùng loại đó. Mình cho thêm vào 1 muỗng cà phê đường. Khuấy cho đường tan. Nếu các bạn không thích dùng nước trà, các bạn có thể thay thế bằng nước lọc. Cuối cùng mình cho nước đá vào. Cho thêm một ít siro mận lên trên. Vậy là mình đã có một ly siro mận mát lạnh để thưởng thức rồi đó. Mình mời các bạn cùng thưởng thức với mình nhé. Ly siro mận mát lạnh có mùi thơm nhẹ, ngọt ngọt chua chua, hòa quyện cùng với miếng mận dẻo mềm, đem lại cảm giác sảng khoái trong những ngày hè nắng nóng. Mỗi khi lấy siro, các bạn cần dùng muỗng sạch để lấy sẽ giúp cho siro mận bảo quản được lâu hơn. Mận không chỉ thơm ngon mà còn chứa nhiều chất dinh dưỡng, đem lại nhiều lợi ích cho sức khỏe. Chỉ với vài bước đơn giản cùng nguyên liệu dễ tìm, các bạn đã có hũ siro mận thơm ngon cho cả gia đình. Các bạn hãy thử vào bếp để làm và để lại dưới bình luận để chia sẻ cùng mình. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Các bạn ấn đăng ký kênh để ủng hộ mình nhé. Goodbye!